Xin chào mọi người, mình là Huta Chan. Và đây là buổi sáng bình thường với team mèo của mình. Bạn mèo cam tên là Mitsubishi, còn bạn mèo đen tên là Rơi Béo. Ok, trước khi quay video để làm việc thì mình cần phải set up lại cái phần ánh sáng và vị trí của máy quay. Mình luôn đặt hai cái đèn led ở hai bên để nguồn sáng được ổn định nhất. Với giá đỡ điện thoại thì mình dùng của hãng quyền. Cho đến bây giờ thì mình thấy cái chân máy của hãng này khá là ok. Ta-da! Còn đây là góc làm việc mới của mình. Khi phát thảo tranh mình hay dùng bút chì kim vì nét nó khá mềm và mỏng. Còn đây là loại bút chì cơ khí lắc đẩy ngòi. Các bạn chỉ cần lắc nhẹ là ngòi chì sẽ được tự đẩy ra. Hoặc bạn cũng có thể bấm thủ công theo cách như thế này. Còn đây là chiếc sổ phát thảo giá học sinh sinh viên. Điều mình khá thích ở cái sổ này đó chính là bề mặt giấy không quá sần và bị gai. Khi vẽ khuôn mặt thì mình sẽ bắt đầu bằng việc phát thảo hình khối cơ bản trước. Tiếp theo thì mình sẽ xác định trục dọc của khuôn mặt, rồi vẽ các đường ngang để xác định vị trí của mắt, mũi và miệng. Với khuôn mắt và miệng thì mình sẽ diễn tả bằng các hình oval và các đường cong cơ bản. Tùy từng phong cách tranh nhé, và các bạn có thể thay đổi cái hình dáng của mắt to, nhỏ, miễn sao là nó phù hợp với phong cách mà các bạn đang theo đuổi. Với phong cách tranh của mình thì mình thường vẽ cách điệu đôi mắt to hơn so với mắt người thật. Ngoài ra thì mình còn hay vẽ lông mi dài, mũi thì thu nhỏ lại, môi thì khá là dày. Có thể đó là sở thích hoặc là gu thẩm mỹ của mình nó như vậy rồi. Quay lại phần đôi mắt thì mình sẽ vẽ các đường cong cho mí trên, mí dưới, đồng tử và mống mắt. Còn khi vẽ mũi thì mình sẽ sử dụng hình tròn để diễn tả cho phần chóp mũi, kết hợp thêm với các đường cong hình chữ C để diễn tả hai cánh mũi ở hai bên. Còn với đôi môi thì mình sẽ phác khung môi trên bằng các đường cong dạng chữ M nhẹ. Hai khóe môi thì hơi vành lên để tạo ra cái nét cười. Tiếp theo thì mình sẽ điều chỉnh lại hình dáng khuôn mặt theo sở thích của mình. Như mình đã nói trong rất nhiều video thì mình luôn phác thảo hình dáng cơ bản trước rồi mới đi vào chi tiết. Kể cả việc lên sắc độ cho tranh thì mình cũng đi từ nhạt xong rồi đến đậm. Bây giờ mình sẽ tô bóng cho con ngươi, nhấn đậm chì hơn phần con ngươi ở dưới mi mắt trên. Sau đó xác định phần tối ở hốc mắt và góc mắt. Trong khi lên sắc độ thì các bạn có thể sử dụng cái kỹ thuật nhấn nhá. Việc này giúp cho khối trở nên nổi bật hơn. Kỹ thuật này cũng có thể áp dụng với phần vẽ lông mi nhé. Mình sẽ vẽ phần lông mi đi từ góc trong ra góc ngoài theo các hình bán nguyệt. Phần lông mi ở giữa mắt tớ sẽ vẽ dài hơn và đậm hơn. Tương tự ở phần mi dưới tớ cũng sẽ vẽ các đường cong hình bán nguyệt. Tuy nhiên phần mi dưới thường sẽ ngắn, mảnh hơn so với mi trên. Khi mà lên sắc độ cho tranh các bạn cũng nên xác định cái nguồn sáng. Ví dụ như từ trên xuống, từ trái sang phải hoặc là từ phải sang trái. Vậy nên các bạn ạ, lời khuyên của mình dành cho những bạn mới nhập môn đó chính là đừng bỏ qua việc học những khối cơ bản. Nếu các bạn không hiểu bản chất và đặc điểm của từng khối thì chỉ cần ánh sáng thay đổi góc độ một chút, các bạn sẽ luôn luôn cảm thấy khó khi học môn này. Còn bây giờ mình sẽ lựa chọn bút chì 4B và 6B để lên sắc độ cho phần tóc. Khi mà các bạn diễn tả phần tóc ấy thì các bạn nên xác định các mảng tóc to nhỏ khác nhau, kết hợp với kỹ thuật bung nét để cho sợi tóc trở nên mềm mại hơn. Ở trong tranh này tớ có sử dụng thêm cả bột than. Các bạn sẽ lấy một lượng nhỏ đủ dùng thôi. Sau đó thì lấy bột than bằng đầu cọ mềm, rồi phủ bột than lên phần tranh mà các bạn muốn nhấn đậm. Ở đây thì mình dùng bột than cho phần tóc.
Mình sẽ cắt nhỏ một góc của tay bút chì để tỉa một số sợi tóc trắng cho tranh trở nên sinh động hơn. Được rồi, với tranh tiếp theo mình cũng sẽ sử dụng các kỹ thuật như trên. Các bạn có thể tiếp tục xem cách mình dựng và vẽ khuôn mặt như thế nào nhé.
Yeah, thế là mình đã hoàn thành xong 2 bức tranh chân dung rồi. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, hãy giúp mình một like nhé. Và đừng quên nhấn đăng ký để không bỏ lỡ những video tiếp theo của mình. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.